Ném 2 vỏ chai nước vào máy giặt. Tưởng vô lý nhưng kết quả khiến ai nấy đều bất ngờ. Không ít người cho rằng giặt quần áo bằng máy giặt sẽ khiến quần áo của bạn vừa dễ bạc màu lại nhanh sờn rách. Trên thực tế, dù là loại máy giặt rẻ hay đắt tiền thì lực tác động của nó lên quần áo cũng mạnh hơn so với giặt tay rất nhiều. Vì vậy mà việc giặt quần áo bằng máy giặt khiến cho quần áo của bạn sờn bạc cũng là điều dễ hiểu. Đặc biệt, nếu thêm vào máy giặt một lượng quần áo lớn hơn mức quy định còn làm cho quá trình hoạt động của nó bị quá tải, buộc phải dồn ép quần áo lại và khiến chúng bị quấn chặt vào nhau. Sau đó, khi lồng giặt quay, những bộ quần áo trong đó vừa bị kéo giãn vừa dễ bị rách do lực tác động mạnh. Ngoài ra thì việc quần áo bị nhét lung tung, quấn chặt vào nhau như vậy sẽ khiến cho chúng không được giặt một cách sạch sẽ nhất. Để khắc phục được tình trạng này, bạn có thể ném 2 vỏ chai nhựa rỗng vào máy giặt. Thoạt nghe, không ít người sẽ cảm thấy hành động này vô lý. Thế nhưng thực tế khi máy giặt hoạt động, chai nhựa sẽ quay theo quần áo trong lồng giặt và tạo ra lực ma sát. Nhờ thế mà quần áo trong máy giặt không bị quấn vào nhau và tránh được tình trạng sờn rách, bạc màu. Bên cạnh đó, 2 chiếc vỏ chai nhựa này còn chẳng khác gì một chiếc gậy gỗ nhỏ, giúp bạn gõ lên quần áo và làm chúng sạch sẽ hơn rất nhiều. Tuy nhiên trước khi ném 2 vỏ chai nhựa này vào máy giặt, bạn cần vặn thật chặt nắp chai để chúng có thể giúp ích nhiều nhất. Cách giặt quần áo hiệu quả bằng máy giặt: nên ngâm quần áo trước khi giặt đối với những vết bẩn cứng đầu. Những loại vải như kết, thun cốt tông sẽ rất khó để giặt sạch nếu không may bị dính bẩn. Ngoài ra thì những bộ quần áo có chất liệu dày cũng sẽ khó để làm sạch những vết bẩn cứng đầu khi được giặt chung với đồ bình thường. Thế nên, trong những trường hợp này, bạn cần cho quần áo ngâm trước với bột giặt khoảng 30 phút rồi mới cho vào máy giặt để dễ dàng làm sạch hơn. Phân loại đồ trước khi cho vào máy giặt. Phân loại đồ trước khi giặt là một thao tác cần thiết nhưng thường bị nhiều người bỏ qua khi sử dụng máy giặt. Theo đó, trước khi cho quần áo vào lồng máy giặt, bạn không chỉ cần phân loại chúng theo màu sắc, chất liệu mà còn phải kiểm tra hết các túi áo, túi quần xem có bỏ quên gì không. Những món đồ nhỏ bằng kim loại có đầu sắc nhọn sẽ khiến quần áo của bạn dễ bị sờn rách hơn nhiều. Bên cạnh đó, việc phân loại quần áo theo màu sắc cũng tránh được tình trạng đồ sáng màu bị loang lổ do dính màu từ những quần áo đen, đỏ. Đổ thêm một chút giấm gạo vào lồng máy giặt. Không ít người biết rằng đổ thêm giấm gạo vào mặt giặt là một trong những mẹo đơn giản và hiệu quả khi giặt quần áo. Đầu tiên, bạn cần cho quần áo vào máy giặt, bơm nước, đổ bột giặt và thêm vào khoảng 200ml giấm gạo. Tiếp đó, cần ấn nút khởi động máy giặt cho bột giặt và giấm gạo được hòa tan với nhau rồi thấm đều quần áo thì tắt máy. Ngâm chúng trong khoảng 20 phút rồi mới tiếp tục ấn nút giặt quần áo như bình thường. Nhờ cách này mà những vết bẩn khó nhằn như dầu nhớt,